Bây giờ là bắt đầu đi tiếp. Cung đường ngày hôm nay tụi mình đi sẽ là từ Huế đi ra biển Thuận An, sau đó cứ đi dọc theo đường ven biển đến bãi biển Tân Cảnh Dương, cảng Chân Mây, biển Lăng Cô và đi qua đèo Hải Vân sang Đà Nẵng. Chúng mình thường thích lái xe máy đi đường dài vì có thể đi sâu vào những đoạn ít người lui tới, đồng thời lái xe máy cũng sẽ có một cái tầm nhìn rộng hơn. Từng khung cảnh trên đường cứ lần lượt vụt qua trước mắt, từ cánh đồng đến những ngôi nhà nhỏ trong thị trấn, đến những dặm cây thông và các loại hoa mà mình chẳng biết tên. Khung cảnh cứ lướt đi và thay đổi liên tục khiến cho chuyến đi của tụi mình không hề nhàm chán, và mình biết là những cảnh sắc này sẽ biến mất trong tâm trí mình một ngày nào đó, nên mình thật sự muốn ghi lại toàn bộ hành trình này. Trước mắt chúng mình kia là dãy núi Bạch Mã, và bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi vào đầm Cầu 2. Đây là chiếc đầm lớn nhất nằm trong hệ đầm phá Tam Giang Cầu 2. Mọi người thường ghé đây để ngắm bình minh và hoàng hôn rất là đẹp vì mặt nước tựa như là tấm gương khổng lồ. Phía xa là dãy núi Bạch Mã ẩn hiện trong mây, tạo nên một bức tranh thủy mặc siêu nức nở. Đứng ngắm mây trời một lúc rồi tụi mình lại đi tiếp. Từ đây bọn mình sẽ qua cầu Tư Hiền để ra quốc lộ 1A.
Điểm dừng nghỉ tiếp theo của bọn mình là bãi biển Tân Cảnh Dương. Lúc này cũng đã khoảng 4 giờ chiều rồi. Mình thấy có một vài chiếc ô tô đang đỗ ở đây để cắm trại. Nằm cách Huế khoảng 60 cây. Bãi biển này vẫn còn khá hoang sơ, cát trắng mịn và không quá đông đúc. Đường đi đến đây thì không khó, nhưng mình thấy khá là ít dịch vụ và nhà nghỉ khách sạn. Biển này không được xanh lắm. Là nước trong xanh này chính là cửa sông Bù Lu đổ ra biển. Xung quanh là những dãy núi cao tạo nên khung cảnh khá yên bình và thơ mộng. Trước khi qua đèo Hải Vân thì mình vẫn còn một chỗ muốn khám phá, đấy là khu vực gành Chân Mây, nằm ở phía sau cảng Chân Mây. Đường dẫn vào đây khá nhỏ hẹp, hai bên toàn cây rừng, có một số đoạn bị sạt lở nữa. Bọn mình hầu như không gặp ai trên đoạn đường này, trời lại khá âm u nên tạo cảm giác hơi ma mị. Vì vậy mà bọn mình chỉ đi được nửa đường thì quay ra. Bọn mình đến được chân đèo Hải Vân thì trời bỗng nắng chói chang, lại gặp đúng lúc có đoàn tàu đi ngang qua nên dừng lại. Đoạn này cũng là đoạn ngắm toàn cảnh Lăng Cô đẹp nhất, hầu như ai đi qua cũng dừng lại chụp hình.
Tụi mình cũng tranh thủ chụp vài kiểu ảnh làm kỷ niệm. Sau đó thì tiếp tục băng qua đèo Hải Vân sang Đà Nẵng. Giờ thì mời các bạn chiêm ngưỡng cung đường đèo ven biển đẹp và hiểm trở bậc nhất Việt Nam nha. Con đèo này dài khoảng 21 cây, nằm giữa ranh giới của Huế và Đà Nẵng, được mệnh danh là thiên hạ đệ nhất hùng quan và cũng được nhắc đến rất nhiều trên báo chí trong nước và quốc tế. Một bên là núi cao, một bên là biển xanh. Cứ mỗi khoảnh khắc khung cảnh non nước mây trời lại hiện ra, phóng hết tầm mắt sẽ thấy bản thân mình thật là nhỏ bé giữa thiên nhiên. Với mình thì đây là một cung đường vô cùng khó quên. Bọn mình xuống đèo thì vừa kịp lúc chiều tà, hàng thông bên đường nhuộm màu vàng ruộm, đằng sau là biển và những chiếc ghế sọc đặc trưng khiến cho khung cảnh giống như một bộ phim thực sự. Bọn mình định ghé cầu Thuận Phước để ngắm mặt trời lặn nhưng không kịp, lúc đến nơi thì trời đã gần tối mịt mất rồi. Xin chào, đây là căn phòng bọn mình sẽ ở ngày hôm nay. Vì đợt này bọn mình đi đúng dịp chung kết pháo hoa nên bị cháy phòng và đội giá lên khá là cao. Mặc dù đã đặt từ 1 tháng trước trên app nhưng khi đến gần ngày đi mình gọi lại cho bên khách sạn để xác nhận lại thì bị bùng á. Mất gần 1 ngày để tìm phòng mới thì cuối cùng tụi mình cũng đặt được phòng giá vừa phải nhưng cách trung tâm Đà Nẵng khoảng tầm 13 cây. Vì vậy mà đến nơi là tối om luôn. Với căn phòng này thì giá ngày thường sẽ là 590.000, khá là rộng rãi. Còn ngày lễ như chung kết pháo hoa thì giá sẽ là 800.000 nha. Bữa tối của bọn mình ngày hôm nay là món bánh tráng cuốn thịt heo, một trong những món ăn đặc sản nổi tiếng ở Đà Nẵng. Quán này khá đông nhưng được cái phục vụ rất là nhanh. Bạn order ngay trên điện thoại bằng cách quét mã QR và ở đây có sẵn một quầy line gồm các loại nước chấm, gia vị, rau củ quả. Ăn bao nhiêu thì tự lấy bấy nhiêu nên không mất thời gian chờ đợi nhiều. Bọn mình gọi một phần bánh tráng cuốn thịt heo luộc và một phần bánh tráng cuốn thịt heo quay. Thời tiết khá là nóng nên ăn mấy món cuốn này vừa mát vừa nhẹ bụng. Về chất lượng thì mình thấy ăn ổn và vì bọn mình ăn nhiều rau nên 2 phần thịt như vậy là vừa vặn. Sau khi ăn xong thì tụi mình có đi dạo bộ trong khu chợ đêm Sơn Trà, nằm ngay sát chân cầu Rồng để ngó nghiêng. Cái này bao tiền anh? Cái này 60. 60.000. Cái này là bằng sấy. Không còn ăn được. Lúc mà bụng được mà. Đó là đây, ra đây.
Mai dâu luôn. Nhưng vì đã đi một ngày dài và cũng no bụng rồi nên đi dạo được 10 phút thì tụi mình quyết định về khách sạn nghỉ ngơi thôi. Hi, chào các bạn. Ngày thứ 3 của chuyến đi, bọn mình dậy sớm để ra biển bơi. Tuy nhiên do ảnh hưởng của bão ngoài khơi nên biển Đà Nẵng hôm nay có sóng rất là lớn. Đành ngồi trên bờ ngắm biển một lúc rồi chạy đi ăn sáng vậy. Địa điểm ăn sáng hôm nay của bọn mình là mì Quảng Bà Dinh. Đây là một quán ăn địa phương, giá khá rẻ và cá nhân mình thấy rất là ngon. Mì Quảng là một trong những món mình rất thích ăn, nhưng mà mình vẫn chưa tìm ra được tiệm ăn chân ái. Thì đây, bây giờ mình đã tìm được rồi. Có những cái gì với nhau không? Thịt gà, Già này, có trứng vịt lộn hay sao? thịt xíu này, Sườn, thịt gà, tôm. vịt nữa này. Tất nhiên thì ăn xong không thể thiếu được cà phê rồi. Hôm nay mình sẽ ghé một tiệm cà phê mà mình đã rất muốn ghé từ lâu, đó là V7 Táp. Quán cà phê này có một cây chanh bự chà bá và rất sai quả. Cà phê uống rất ổn, không gian thoải mái, thoáng đãng và dễ chịu. Tụi mình ngồi đây đến hết cả buổi sáng mới chịu đứng dậy đi về. Hôm qua ghé muộn quá nên không cho mọi người xem view căn phòng bọn mình ở. Thì là căn phòng này có view biển, cách bãi biển tầm 300 m. Sáng có thể ngắm được bình minh ngay tại giường nha. Bên kia là bãi biển Tân Trà. Biển xanh nhưng mà sóng hôm nay hơi to các bạn ạ. Ngủ trưa một giấc đến tận 3 giờ chiều thì tụi mình mới đi ăn trưa. Quán ăn bọn mình ghé là quán bánh xèo Bà Dưỡng, một địa điểm quá nổi tiếng và quen thuộc với nhiều người rồi. Bánh một xèo một lúc. Nem lụi có luôn không?
Một xèo một lụi nhá. Hai món được gọi nhiều nhất ở đây là bánh xèo và nem lụi, ăn kèm với rau sống cuốn bánh tráng. Bọn mình gọi một phần nem lụi, một phần bánh xèo, hai đứa ăn là no nê. Rồi là mọc vừa cái khách ảo rồi. Nay mình dẫn các bạn đi chợ Cồn. Đây là một trong những con chợ nổi tiếng bán đồ xi. Đấy, mọi người đã bới lung tung beng rồi này. Dép này, dép này, quần áo này. Không hàng đi em hàng vàng hốt hàng đi là cá có tiền rồi đâu. Đấy nhìn cái đồ này biết đâu đâu có đồ gì đâu. Cá là nó không có đồ gì. Cái loại đấy bạn. Bên đây còn bên đây này. Ôi trời ơi. Bên này. Còn nắng đâu. Rời khỏi chợ Cồn, bọn mình đi qua cầu Thuận Phước sang bán đảo Sơn Trà chơi. Đường lên bán đảo Sơn Trà rất đẹp, đây cũng là một trong những cung đường biển đẹp nhất Đà Nẵng. Đi lên một đoạn là có thể ngắm được toàn cảnh thành phố Đà Nẵng theo hình cánh cung. Bán đảo Sơn Trà cũng là một khu bảo tồn thiên nhiên đa dạng và phong phú. Ở đây có các loài động thực vật quý hiếm được thế giới công nhận như vọc trà vá, chân nâu, gà mặt đỏ. Ngoài ra ở đây cũng có rất nhiều điểm đáng để tham quan. Trộm vía hôm nay trời trong nắng vàng nên cảnh sắc hai bên đường được cộng thêm nửa điểm cho vẻ đẹp này. Đợt này bọn mình đi gặp khá nhiều khỉ hoang. Ê, tí nữa nó có xuống nó ăn, nó lấy chôm chôm của mình không? Mình có đọc thông tin thì biết là do mọi người lên đây cho khỉ ăn nên chúng dần mất đi tập tính kiếm ăn ở trong rừng. Khi quen với việc được cho ăn, chúng sẽ bắt đầu thói quen chờ đợi thức ăn. Hơn nữa, sự thay đổi này còn mang tính kế thừa. Điều này cũng khiến những con khỉ trở nên mạnh dạn và hung dữ hơn, sẵn sàng tấn công con người. Theo khuyến cáo của địa phương, mọi người cần ngừng việc cho khỉ ăn và tôn trọng đời sống hoang dã của khỉ. Vì thế, mọi người ghé đây không nên cho khỉ ăn nha. Và Sơn Trà là khu bảo tồn thiên nhiên nên hãy vứt rác đúng nơi quy định bạn nhé. Đây là đầm Chuồn Spay. Mình gửi xe ở đây, ở dưới này nó có một cái bãi tắm. Mời mọi người đi thăm cùng mình nha. Đây là bãi đá. Xinh.
Tối nay là đêm chung kết lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2026 rồi. Bọn mình dự tính sẽ lên cầu Thuận Phước xem pháo hoa nên tìm Google Maps quán ăn gần đó thì tìm ra quán mì Quảng Cô Mai này. Quán này đúng là kiểu quán địa phương ấy. Mình chẳng thấy ai là khách du lịch đến đây ăn ngoài bọn mình cả. Nhìn bàn đồ ăn vô cùng hấp dẫn mà người xếp hàng mua liên tục là mình thấy uy tín rồi á. Ở thêm cái bò này lấy ghế đây thêm ra thêm xí đó là gì bạn xin mày thôi anh ơi có gì vậy anh thấy anh tôi vô đi họ chờ Ăn nữa đâu? cái tiền coi Nhiều giá. Giật mình hơn nữa là bát mì Quảng tôm thịt đầy ứ như thế này mà giá chỉ có 30.000 thôi. Quá rẻ và chất lượng luôn. Ăn xong thì bây giờ bọn mình lên cầu Thuận Phước chờ xem pháo hoa này. Cảm giác như cả nước dồn về Đà Nẵng ấy mọi người, đông dã man. Hai đội tranh tài chung kết năm nay là Bồ Đào Nha và Trung Quốc. Nếu có điều kiện thì mọi người mua vé xem tại khán đài thì sẽ thấy đẹp hơn nha. Còn không thì đứng đây xem cũng rồi á. Mời mọi người thưởng thức pháo hoa nha. Và clip hôm nay đã dài rồi. Hẹn mọi người ở phần 3 cùng mình đi thăm Thánh địa Mỹ Sơn và làng chài Tam Tiến nhé. Đừng quên ủng hộ tụi mình bằng cách like và đăng ký kênh nha. Bye bye.
Wow.